Một bông hồng cho anh, một bông hồng cho em, và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng. Dù mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngỡ đời mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Tôi Bùi Văn Bằng xin kính chào quý ông bà anh chị em, xin được chia sẻ cảm nghiệm sống lễ Vu Lan lòng hiếu thảo về cha mẹ. Rằm tháng 7, ngày lễ Vu Lan ý nghĩa lớn trong văn hóa của dân tộc Việt Nam, nhắc nhở mọi người hãy tưởng nhớ đến công ơn sinh thành dưỡng nuôi của bậc sinh thành. Chúng ta hãy biết trân quý đặc biệt những gì đang có và nên có bổn phận hiếu nghĩa với ông bà cha mẹ, đồng thời giúp cho người trẻ, cho con cháu bên viễn xứ có ý thức trở về cội nguồn dân tộc với đạo lý uống nước nhớ nguồn. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín tình cha. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không. Không có tình yêu nào vượt qua được tình thương của cha mẹ dành cho con cái. Đó là một tình thương vô điều kiện. Tình yêu đó đã giúp cho người làm cha làm mẹ vượt qua mọi sóng gió, mọi thử thách, gian khổ cuộc đời để lo cho các con được khôn lớn và trưởng thành. Tình cảm thiêng liêng ấy đã khắc dấu vào tâm hồn của những người con. Công ơn như trời biển của cha mẹ đã được diễn tả ca ngợi với hàng ngàn câu tục ngữ ca dao thật giàu những hình ảnh cao đẹp, thấm đẫm sự ngọt ngào, dịu êm và đậm đà cảm xúc về tình phụ tử, tình mẫu tử. Mẹ sinh con cơ cực lầm than, nuôi con khôn lớn gian nan bội phần. Mẹ luôn chu đáo ân cần, nhịn ăn nhịn mặc để dành cho con. Cha một đời oằn vai gánh nặng, mẹ một đời đôi dép lạc bàn chân. Với bài hát Bông hồng cài áo của nhạc sĩ Phạm Thế Mỹ đã diễn tả cảm xúc da diết với dòng tiết tấu và ca từ thật đẹp, thật nồng ấm của những người con dành cho mẹ. Lễ Vu Lan bâng khuâng nhớ cha ơn dưỡng dục, mùa báo hiếu ngậm ngùi thương mẹ đức cù lao. Kính chúc quý vị một lễ Vu Lan thật ý nghĩa và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị lần tới. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lọ mía ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nải chuối buồn đau, là tiếng sẽ đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liếng yêu đương cho cuộc đời.